Vàng, góc nhìn nông dân trước dòng bão kinh tế. Chào mừng quý bà con cô bác đã quay trở lại với kênh bình luận viên Phú Lam, nơi nông dân nói chuyện thế giới bằng giọng quê mình, miền Tây. Hôm nay, Phú Lam xin được mời một bài phân tích về thứ kim loại mà ai cũng mê. Từ bác bán cá ngoài chợ tới ông chủ ngân hàng, đó là vàng. Vàng nghe thì sang, nhưng thực ra nó là thứ mà người ta gom như gom rơm trước bão. Không phải để khoe, mà để thủ thân. Khi đô la như con trâu già bị lật chuồng, khi thị trường chứng khoán như ghe gặp sóng ngược, thì vàng là cái neo giữ cho con thuyền kinh tế khỏi trôi, tuột ra biển lớn. Kính thưa quý bà con cô bác, trong bối cảnh kinh tế thế giới đang bước vào giai đoạn bất định, vàng, kim loại từng bị xem là tài sản cổ điển, đang trở lại với vai trò trung tâm như một phong vũ biểu của niềm tin tài chính toàn cầu. Từ các ngân hàng trung ương đến từng hộ gia đình, xu hướng tích trữ vàng đang lan rộng, báo hiệu một chu kỳ chuyển dịch lớn trong cấu trúc tài sản, phòng thủ kinh tế. Giá vàng đã tăng hơn 30% kể từ đầu năm 2024, vượt mốc 2.500 đô la Mỹ trên một ounce vào quý 3 năm 2025. Đây không chỉ là phản ứng trước lạm phát hay xung đột địa chính trị, mà còn là kết quả của những động thái chiến lược từ các cường quốc như Nga và Trung Quốc. Nga sau khi bị đóng băng phần lớn dự trữ ngoại hối ở phương Tây, đã chuyển mạnh sang tích lũy vàng như một tấm khiên bảo vệ nền kinh tế. Theo số liệu từ World Gold Council, Nga đã mua thêm hơn 300 tấn vàng chỉ trong 12 tháng qua. Trung Quốc không chỉ tăng dự trữ vàng nội địa, mà còn thúc đẩy giao dịch vàng bằng nhân dân tệ tại sàn giao dịch vàng Thượng Hải, từng bước thách thức vị thế của đồng USD trong thanh toán quốc tế. Vì các quốc gia lớn tích cực gom vàng đang tạo ra những hiệu ứng dây chuyền. Thứ nhất, áp lực lên đồng USD khi vàng được sử dụng như tài sản dự trữ thay thế. Vai trò của USD trong hệ thống tài chính toàn cầu bị suy giảm. Điều này có thể dẫn đến biến động tỷ giá và tái cấu trúc dòng vốn đầu tư. Thứ hai, thay đổi hành vi đầu tư, các quỹ đầu tư lớn đang dịch chuyển khỏi cổ phiếu công nghệ và trái phiếu chính phủ để tìm đến vàng như một kênh phòng thủ. Điều này làm giảm thanh khoản thị trường và tăng rủi ro suy thoái. Thứ ba, tâm lý phòng thủ lan rộng, người dân ở nhiều quốc gia, đặc biệt là các nền kinh tế mới nổi, đang quay lại với vàng như một cách bảo vệ tài sản trước lạm phát và bất ổn chính trị. Vàng lá chắn tài chính của các cường quốc. Bạn có biết nơi nào có hàng ngàn tấn vàng lấp lánh, nằm sau những cánh cửa thép nặng như đá tảng, được canh giữ bởi lính tinh nhuệ và công nghệ tối tân? Đó không phải là kho lúa ngoài đồng, mà là kho vàng của các quốc gia lớn, nơi mỗi thỏi vàng là một câu chuyện về quyền lực, chiến lược và lịch sử. Tính tới cuối năm 2024, thế giới đã khai thác hơn 200.000 tấn vàng, đủ để đúc thành một khối lập phương to bằng cái nhà văn hóa xã, cạnh dài 21,5 mét. Nhưng theo Cục Khảo sát Địa chất Hoa Kỳ, vẫn còn khoảng 70.550 tấn vàng nằm trong lòng đất, như cá lóc nằm dưới lớp bùn chờ ngày được kéo lên. Giá vàng thì cứ leo như con cua bò lên bờ, chạm mốc 3.600 đô la Mỹ một ounce. Trong bối cảnh bất ổn kinh tế, các nước gom vàng như bà con gom gạo trước mùa lũ, không phải để ăn, mà để sống sót. Top 10 quốc gia sở hữu vàng nhiều nhất thế giới. Dưới đây là danh sách những ông lớn đang giữ vàng như giữ mạng, theo dữ liệu từ Hội đồng Vàng Thế giới và Quỹ tiền tệ quốc tế. Đứng thứ 10 Hà Lan, 613 tấn vàng. Hà Lan, đất nước nhỏ như cái ao làng, nhưng kho vàng thì to như cái chợ đầu mối. Với 613 tấn vàng, chiếm 61,6% dự trữ ngoại hối, Hà Lan lưu trữ vàng ở 3 nơi, Canada, Mỹ và Vàng của họ được chia đều như cá đô kho tổ, mỗi nơi giữ một phần. Phòng khi có biến thì còn đường xoay sở. Đứng thứ 9, Nhật Bản, 846 tấn vàng. Nhật Bản, đất nước của kỷ luật và chiến lược. Dù không có nhiều mỏ vàng, họ vẫn tích lũy đều đặn như nông dân tích phân bón trước mùa vụ. Kho vàng của Nhật nằm đâu thì không ai biết, nhưng chắc chắn nó là cái phao cứu sinh khi kinh tế gặp sóng gió. Đứng thứ 8, Ấn Độ, 880 tấn vàng. Ấn Độ, nơi mà vàng không chỉ là tài sản, mà là văn hóa. Từ đám cưới tới lễ hội, từ bà nội tới cháu gái, ai cũng mê vàng như nông dân mê cá linh mùa nước nổi. Dù khai thác trong nước không đủ, Ấn Độ vẫn nhập khẩu đều đều. Gần đây còn rút 100 tấn vàng từ Anh về như rút lưới bắt cá, một động thái cho thấy họ đang chuẩn bị cho cơn bão tài chính. Đứng thứ 7, Thụy Sĩ, 1.040 tấn vàng. Thụy Sĩ quốc gia trung lập, nhưng kho vàng thì không hề trung bình. Với 1.040 tấn vàng, họ dẫn đầu thế giới về dự trữ vàng bình quân đầu người.
Vàng được cất kỹ trong két sắt sâu như hang cá tra. Một phần gửi ở Anh và Canada. Phần còn lại nằm trong lòng đất quê nhà. Đứng thứ 6. Trung Quốc, 2.280 tấn vàng. Trung Quốc, gã khổng lồ châu Á, vừa sản xuất vừa tiêu thụ vàng như cá trăng cắm viên. Từ năm 2001 đến nay, họ đã tăng lượng vàng gấp 5 lần. Trong bối cảnh bất động sản lao đao, vàng trở thành cái neo giữ cho con thuyền kinh tế khỏi lật. Việc nhập khẩu 122 tấn vàng từ Nga trong 6 tháng cuối năm 2023 như một cú gom rơm trước bão. Đứng thứ 5, Nga 2.330 tấn vàng. Nga, quốc gia có chiến lược gom vàng như nông dân gom phân trước mùa gieo. Trong 5 năm, họ 40 tỷ USD để tăng dự trữ vàng, giảm phụ thuộc vào đồng đô la Mỹ, thứ mà họ ví như con trâu già không còn kéo nổi cày. Vàng của Nga được cất trong các kho bí mật, như cá lóc nằm dưới lớp bùn, chỉ chờ ngày được tung ra thị trường. Đứng thứ 4, Pháp, 2.4367 tấn vàng. Mỗi thỏi vàng của Pháp nặng 12,4 kg, đúc hình thang như cái bánh tổ ong, nằm im lìm trong hầm sâu dưới lòng Paris. Ngân hàng Trung ương Pháp gần như không bán vàng suốt nhiều năm qua, bất chấp lời kêu gọi từ trong nước. Họ giữ vàng như nông dân giữ giống lúa quý, không phải để ăn, mà để gieo cho mùa sau. Hầm vàng của Pháp có tuổi đời gần 1 thế kỷ, là minh chứng cho sự cẩn trọng và tầm nhìn dài hạn. Trong khi nhiều nước bán vàng để vá ngân sách như vá áo rách, thì Pháp vẫn giữ chặt như giữ con cá trê đầu mùa, biết là quý, không dại gì thả ra. Italia, đất nước của rượu vang và nghệ thuật, nhưng kho vàng thì không hề lãng mạn. Với 2.452 tấn vàng, chủ yếu là thỏi, một phần nhỏ là tiền vàng. Họ cất giữ tại Rome, Ngân hàng Quốc gia Thụy Sĩ, Fed New York và Ngân hàng Anh. Vàng của Italia thuộc sở hữu của Banca d'Italia, một ngân hàng trung ương hoạt động theo mô hình phi chính phủ, như kiểu hợp tác xã giữ vàng. Năm 2013, dù kinh tế khó khăn như ruộng khô mùa hạn, Italia vẫn tuyên bố không bán vàng để bù ngân sách. Với 95.493 thỏi vàng, mỗi thỏi từ 4,2 kg đến 19,7 kg, kho vàng của họ như một đàn cá tra nằm dưới lớp bùn. Không ai thấy, nhưng ai cũng biết là quý. Việc phân bổ vàng ở nhiều nơi là chiến lược chia trứng ra nhiều rổ. Phòng khi một rổ bị lật thì còn rổ khác. Đó là cách nông dân giữ giống, không để hết vào một hũ. Kẻo chuột cắn thì mất trắng. Kẻo chuột cắn thì mất trắng. Đứng thứ 2, Đức, 3.352 tấn vàng. Đức, nền kinh tế đầu tàu châu Âu, sở hữu 3.352 tấn vàng, đứng thứ 2 toàn cầu. Trước đây, phần lớn vàng của Đức nằm ở New York, London và Paris. Nhưng từ năm 2013, họ bắt đầu hồi hương vàng về Frankfurt, như nông dân gọi đàn vịt về chuồng trước khi trời nổi giông. 674 tấn vàng được đưa về nước, nâng tỷ lệ vàng trong nước lên hơn 50%. Tổng giá trị vàng của Đức ước tính khoảng 117 tỷ euro, số tiền đủ để mua cá linh cho cả đồng bằng sông Cửu Long ăn một năm. Với 36,6% vàng vẫn ở New York và 12,8% ở London, Đức đang cân bằng giữa gửi vàng ở nhà và gửi vàng ở xóm trên, vừa giữ an toàn quốc tế, vừa kiểm soát nội địa. Đó là cách người không giữ của, không để hết vào một cái lu, mà chia ra nhiều hũ, phòng khi lũ về. Đứng thứ nhất, Mỹ, 8.134 tấn vàng. Vào vị trí số 1 không ai bất ngờ, Mỹ với 8.134 tấn vàng, gần bằng tổng lượng vàng của Đức, Italia và Pháp cộng lại. Hơn một nửa số vàng này nằm tại Fort Knox, Kentucky, nơi có hầm đá hoa cương, lính gác 30.000 người xe bọc thép và máy bay chiến đấu. Mỗi thỏi vàng nặng 12,7 kg, trị giá khoảng 760.000 đô la Mỹ, đủ để mua cả một chiếc ghe máy loại xịn chạy từ Cà Mau lên Châu Đốc. Nhưng kho vàng nổi tiếng nhất của Mỹ lại nằm tại Fed New York, nơi lưu trữ 6.000 tấn vàng, chiếm 25% dự trữ vàng toàn cầu. Điều bất ngờ là chỉ 5% trong số đó thuộc về Mỹ. Phần còn lại thuộc 48 ngân hàng trung ương và 12 tổ chức quốc tế. Fed New York như cái chòi giữ vàng cho cả xóm, ai cũng gửi Mỹ thì giữ dùm. Với cửa thép nặng 280 tấn và hệ thống bảo mật chống bom, kho vàng này là biểu tượng của sự an toàn tuyệt đối. Du khách còn được tham quan miễn phí, như kiểu vàng thì không cho đụng, nhưng cho nhìn để biết mình nghèo. Vàng, con cá lóc trong ao kinh tế toàn cầu. Vàng, tài sản vĩnh cửu hay con cá lóc chờ ngày lật mình. Hành trình qua top 10 quốc gia sở hữu nhiều vàng nhất thế giới không chỉ là câu chuyện về con số, mà là những chiến lược tài chính,
lịch sử và tầm nhìn dài hạn. Từ những hầm vàng bí mật của Thụy Sĩ đến kho báu bất khả xâm phạm tại Fort Knox, mỗi quốc gia đều có cách riêng để bảo vệ tài sản vĩnh cửu này. Cảnh báo cho năm 2026, cơn bão đang hình thành. Việc hai cường quốc cùng lúc tăng tốc tích vàng là tín hiệu rõ ràng, họ đang chuẩn bị cho một kịch bản xấu. Có thể là khủng hoảng nợ công sụp đổ thị trường tài chính, hoặc một cuộc tái cấu trúc tiền tệ toàn cầu. Vàng, với vai trò là tài sản trú ẩn khi niềm tin vào hệ thống tài chính lung lay. Dự báo, vàng không chỉ là tài sản, mà là chiến lược sinh tồn. Cuối năm 2025, giá vàng có thể tiếp tục tăng do nhu cầu trú ẩn và bất ổn địa chính trị. Năm 2026, nếu khủng hoảng xảy ra, vàng sẽ trở thành đồng tiền thật trong giao dịch giữa các quốc gia, đặc biệt là trong khối BRICS mở rộng. Với người dân, vàng không còn là món đầu tư xa xỉ, mà là cá lóc dưới lớp bùn, ai có thì sống, ai không có thì dễ bị cuốn trôi. Lời kết cho bà con mình: giữ vàng lúc này không phải để làm giàu, mà để giữ mình. Khi thế giới như ao nước bị khuấy động, con cá lóc sẽ lật mình và vàng sẽ trồi lên như sự thật không thể chối bỏ. Trong bối cảnh giá vàng tăng vọt như nước lũ đầu mùa và bất ổn địa chính trị gia tăng như mưa dông tháng 9, việc tích trữ vàng không còn là lựa chọn mà là bắt buộc. Ai không có vàng, như ghe không có đáy, dễ chìm khi sóng nổi. Bà con mình hay nói, gom rơm trước bão, giấu cá lóc dưới lớp bùn. Vàng cũng vậy, không phải để khoe mà để thủ thân. Khi kinh tế thế giới như con nước lũ về bất ngờ, thì vàng là cái gốc cây để bám, là cái neo để giữ ghe khỏi trôi. Ghi chú tác giả nông dân làm báo, bình luận viên Phú Lam, phân tích tài chính toàn cầu. Nguồn dữ liệu từ Morgan Council, IMF, Bloomberg, Reuters. Cảm ơn quý khán giả đã đồng hành cùng Phú Lam đến cuối video. Nếu thấy bài phân tích này vừa vui vừa thấm, hãy chia sẻ để bà con mình cùng hiểu rõ hơn về bức tranh kinh tế toàn cầu, nơi vàng không chỉ là kim loại, mà là con cá lóc nằm im dưới lớp bùn, chờ ngày lật mình.